Rồi các bạn ơi, ở phía xa của mình là Phương Mỹ Chi đó các bạn. May mắn quá luôn. Chào em, thần tượng Phương Mỹ Chi. Đây Phương Mỹ Chi mọi người nha. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Long Nguyễn Channel. Các bạn ơi, cách đây gần 2 tháng thì Long có làm một cái video chia sẻ về một ngày làm việc của Long ở Bến Tre. Thì cái video này nhận được rất nhiều sự quan tâm của các bạn và các bạn rất là muốn Long làm những cái nội dung chia sẻ tương tự. Thì hôm nay Long sẽ chia sẻ với các bạn thêm một ngày làm việc nữa, nhưng không phải ở Bến Tre nha, ở Cần Thơ. Long sẽ nói một chút xíu về chợ nổi Cái Răng, một chút xíu về chợ nổi Phong Điền và một cái điểm tham quan khá là thú vị nữa mà các bạn nhớ coi tới cuối video để chúng ta biết nha. Cũng nói thêm với các bạn, đây là video chia sẻ về một ngày làm việc thôi chứ không phải là chia sẻ về tài liệu thuyết minh, cho nên là những cái nội dung nó chưa đầy đủ các bạn ha. Long hứa với các bạn là Long sẽ quay trở lại Cần Thơ để làm những cái chủ đề về chợ nổi, về những cái điểm tham quan thú vị Cần Thơ một cách sâu sắc và nó cụ thể hơn để các bạn có tài liệu để tham khảo ha. Và bây giờ thì chúng ta hãy cùng theo dõi video này các bạn nha. Rồi các bạn ơi, bây giờ là 5 giờ sáng ở thành phố Cần Thơ rồi và bây giờ Long đang trên đường qua khách sạn để đón khách đi chợ nổi Cái Răng. Đây chính là điểm nhấn của thành phố Cần Thơ, cho nên là mỗi lần đến đây thì chúng ta sẽ cố gắng tranh thủ đi sớm một chút xíu để chúng ta có thể thấy được cái cảnh nhộn nhịp nhất của cái chợ ha. Thì những cái gì đặc trưng và đặc biệt nhất của cái chợ thì Long sẽ cho các bạn thấy một lát nữa đây khi chúng ta đến chợ. Hẹn gặp lại các bạn. Rồi mọi người ơi, đây là khách của mình đã check out xong rồi, bây giờ đang chờ kiểm tra phòng là mình có thể đi ha. Good morning ladies. Well, it's just an introduction for the second day. How are you? Did you sleep well? Yes, All still right. sleeping. So let me challenge her a little bit. Nikki, hôm qua ăn gì, tối hôm qua ăn gì? In Vietnamese, please. I don't know what it's called. No, I don't know what it's called. But Yes. you can describe. All I know is it's like hot pot. Hot pot, that's right. Soy bit. But yeah. That's all I can Okay. tell you. At least you remember, like, Yeah. okay, that's right. Okay, so yesterday our three ladies went to a very famous place in Cần Thơ to eat vịt nấu chao, right? Duck cooked with tomato tofu. How about today? Are you full of energy for the second adventures? We always have. Yeah. Rồi mọi người ơi, đoàn của mình đã lên tàu đi chợ nổi ha. Rồi các bạn ơi, hiện bây giờ Long đang có mặt ở chợ nổi Cái Răng nha. Đây là chợ nổi Cái Răng. Rất là nhiều thuyền ghe tấp nập luôn. Và các sản phẩm người ta bán ở trên đây chủ yếu là các loại trái cây và nông sản các bạn ha. Bây giờ thì đoàn của mình sẽ dừng chân ở cái điểm ăn sáng ở trên chợ nổi. Ở đây bán bún riêu với hủ tiếu anh hả? Alright. So now everyone get ready for our very first breakfast. Yes. We're gonna have, yeah, the first one. Here you can see, this is where we're gonna have breakfast. Yay. Đó, các bạn thấy cái tàu ở trung tâm chưa, cái tàu ở giữa đó là cái tàu đang bán bún riêu và hủ tiếu. Bây giờ khách của mình sẽ có một trải nghiệm tuyệt vời ở trên chợ nổi. Yeah, they are discussing about the breakfast that they wanna order. Yeah, I'm gonna go for hủ tiếu. Hai hủ tiếu. 2 hủ tiếu, vậy là 3 hủ tiếu, 1 bún riêu. Đây mọi người đang ăn hủ tiếu buổi sáng nè mọi người ơi. Vui quá. Rồi cho những cái bạn mà đang xem video của Long mà ở các tỉnh xa ha, một khi các bạn vào Nam đi tham quan thành phố Hồ Chí Minh thì nhớ dành 1 ngày, 2 ngày để mình đi Mê Công nha, và đi chợ nổi Cái Răng để mình có thể tham quan được cái chợ rất là thú vị này ha các bạn. Để mình zoom cận cho các bạn thấy là bún riêu nha, hấp dẫn quá mọi người ơi. Cái nồi nước lèo quá trời ngon luôn. Chua trời. Cái này là cô đang, cái đó là hủ tiếu, cô đang múc nước lèo hủ tiếu đó. Một cái nồi có 2 loại nước lèo ha. Một cái ô là nước lèo hủ tiếu, còn cái ô màu hồng màu cam bên kia là bún riêu. Rồi mọi người coi tô hủ tiếu của cô Thu này hấp dẫn chưa? Trời ơi ngon quá trời luôn. Okay, right. So get the first bite and tell me your feedback. Right. Okay. And Sophie also have hủ tiếu as well, right? Yes. Well, yeah. So, bon appetit. Yeah. Oh wow. It's good, right? The broth is good. Wow, this is really
good. Yeah, she's like the broth. I think that you like the noodles as well. Yeah, all the things nice. So good. Right. Rồi, đây là tô bún riêu của Nikki. Wow, hấp dẫn nha, có cục huyết thịt bự luôn. Let's try the broth. Good, right? Yeah. Alright, mix it all together. Yeah, let's mix it up. Rồi, bây giờ cả nhà mình cùng ăn sáng với nhau. Let's have breakfast together. Yeah. Rồi, mọi người thấy Long đã hoàn thành xong cái tô hủ tiếu của Long. Rồi, rất là ngon luôn. Thì ở chợ nổi này có rất là nhiều chỗ ăn, nhưng hôm nay được anh lái tàu. Anh tên gì anh? Anh Út. Anh Út. Hôm nay được anh Út giới thiệu với chỗ này ngon lắm. Đó chính là chỗ hủ tiếu của cô Bảy. Chú Bảy ngon quá. Rồi, mình ăn rất nhiều chỗ rồi nhưng mà chỗ này là ngon nhất, nước lèo cực kỳ ngon luôn mọi người ơi. Rồi một lần nữa, nếu các bạn có dịp đi chợ nổi Cái Răng mà muốn ăn sáng ở trên chợ nổi thì hãy ghé chú Bảy, cô Bảy. Rồi. Quá ngon. Mình ở đâu xuống Cần Thơ vậy chị? Ở Sài Gòn luôn. Đây là lần đầu tiên chợ nổi hả? Rồi, ok. Dạ đúng rồi, đang quay. Lần đầu tiên là ăn sáng ở trên đò luôn đúng không? Rồi, trải nghiệm sao, thấy cảm giác sao? Ở đó mới hay đúng không? Sài Gòn làm gì có chỗ ăn sáng vậy? Rồi, chúc hai chị mình đi tour vui vẻ nha. Rồi, có nhiều kỷ niệm đẹp về Cần Thơ. Rồi các bạn ơi, ở phía xa của mình là Phương Mỹ Chi đấy các bạn. May mắn quá luôn. Rồi, Phương Mỹ Chi đang quay MV. Không biết bạn đã hát bài gì nữa. Đó, đây, thấy Phương Mỹ Chi luôn. Chào em, thần tượng Phương Mỹ Chi. Đây Phương Mỹ Chi mọi người nha. Rồi, wow. Rồi mọi người, trải nghiệm tiếp theo mà đoàn của mình sẽ có đó chính là mình sẽ lên cái ghe bán cây dứa để mình có thể ăn dứa và chụp hình mà selfie. Hey, cái ghe dứa nè, thấy cô bán dứa nè đó. Và bây giờ đoàn mình đang chờ để ăn khóm, ăn dứa. Oh, thank you so much. Oh yeah, very fresh. Đây mọi người thấy không đó, so fresh, the pineapple. And then muối ớt luôn. Wow, đúng bài luôn, đúng bài. Yeah. And the perfect combination, pineapple, fresh pineapple and muối ớt, chili salt. Yeah. So enjoy ladies, enjoy. Chúng ta có thể nhìn bao quát được cả cái chợ nổi Cái Răng luôn ở phía xa các bạn thấy ha. Rồi cho mọi người nhìn quanh một chút nha. Đây, chợ nổi Cái Răng. Đó, tàu ghe rất là nhiều luôn. Rồi bây giờ thì đoàn mình sẽ quay trở lại chợ An Bình và kết thúc chuyến tham quan chợ nổi Cái Răng. Rồi các bạn ơi, bây giờ Long và Nikki đang ở trên đò để đi tham quan một cái điểm nữa, đó là Phong Điền ha. Bây giờ đoàn của mình sẽ di chuyển vào trong nhà của người dân để mình có thể ăn bánh hỏi, và Long sẽ chỉ cho các bạn một cái loại bánh hỏi rất đặc biệt ở Cần Thơ luôn. Nikki, are you excited, Nikki? Yeah. How did you enjoy the first market so far? Very good. Okay, right. Surfing. Yes. Rồi các bạn có nghe được giọng ca của anh lái tàu không? Bây giờ cô Thu và Sophie đang quay một cái phần biểu diễn của anh lái tàu. Phải nói các bạn là nếu các bạn đã đi Phong Điền á, thì các bạn nên đi tàu của anh Vũ. Đây là đối tác lâu năm của One Trip Adventure, và hôm nay rất may mắn cho Long là Long đem theo máy để có thể quay được anh. Đây, đẹp trai quá trời quá đất nè, hát hay nữa. Một con người rất là dễ thương, gần gũi. Đây, anh Vũ nha các bạn, anh Vũ Bolero. Chốn xa xôi đàn cây, còn đam yêu thương sắp lên muôn vàng quán hận. Yeah. Nếu mai đây về cùng trên chuyến tàu Hoàng hôn. Em spoiling your song. Hết rồi đó. Yeah. Yeah, hay quá. Rồi mọi người, hiện tại bây giờ đoàn của Long đang đi chợ nổi Phong Điền các bạn ha. Và hiện tại bây giờ mình ở chợ nổi Phong Điền, cách chợ nổi Cái Răng khoảng 9 cây số các bạn ha. Thì so với chợ nổi Cái Răng thì chợ nổi Phong Điền nó nhỏ hơn và nó yên ả hơn, chủ yếu là người ta bán lẻ ở đây ha. Thì Cần Thơ không chỉ có chợ nổi Cái Răng mọi người nha, Cần Thơ còn có chợ nổi Phong Điền nữa. Thì nếu các bạn có thời gian mà đi Cần Thơ thì chúng ta có thể đi lên đây chút xíu để chúng ta tham quan chợ nổi Phong Điền, cũng như kết hợp tham quan những cái điểm khu vực gần đây, chẳng hạn như cái chỗ mình ăn bánh hỏi lát nữa mình sẽ thấy ha. Đó. anh Vũ hello mọi người, anh Vũ.
Hai. Trời ơi khoái nhân vật này lắm mọi người ơi. Ôi các bạn ơi, con rạch này rất là mát luôn, rất là đẹp và mát luôn. Lửa đêm đêm tầm tàn thấy tiếng em. Mọi người ơi, bây giờ khách của mình đang được gia chủ giới thiệu cho cách làm tạo hình bánh hỏi mặt võng. So, like I said, this is our second highlight. Rồi, bánh hỏi mặt võng nha mọi người. Đó, mọi người thấy nó giống cái mặt của cái võng ha. Đó, giống như người ta đang ở trên cái mặt võng vậy đó. Rồi có chị nào làm thử. Rồi mình sẽ làm thử ha. Rồi nguyên liệu mình thấy đây ha, đây là một cái cục bột gạo đã được nấu chín rồi nha bạn ha. Và đây là dụng cụ ép nè, rất là đơn giản luôn. Đó, người ta sẽ bỏ cục bột vào trong đây, ta đặt cái chày vào trong đây. Đó, rồi xong rồi có một cái cây tre như thế này đứng ở góc đó, đẩy xuống ép xuống thì là cái bột nó sẽ chảy xuống. Lắc hết chiếc lá. Chỉ nghe đơn giản mà làm cái được không? She can do it. That's not bad. Wow, that's good. Let me tell you what, Nikki, this is good. This is good. Sure, for the first time, that is good. Okay, so now make it better this time, Nikki. Rồi. Rồi, sáng lên chị. Rồi, Rồi, đó. Đó, ok. Đẹp. Đẹp. sáng lên chị. Ok. Rồi, lắc vào. Bút ra đã. I don't know how to end it though. It's okay. Yeah, it's good. Cool. Okay, you want to try? Next. Rồi mọi người ơi, đây là bánh hỏi mặt võng nha. Trang trí decor cực kỳ đẹp luôn, mọi người thấy không? Bánh hỏi mặt võng này thì mình sẽ ăn với thịt heo cuộn nướng nha, chứ mình không có ăn với heo quay. Thực ra ăn với heo quay cũng được nhưng mà ăn với cái này ngon hơn. Đúng rồi. Đó. Thì rau ăn thì cũng giống bánh xèo luôn. Có salad, lettuce, perilla, rau tito, cucumber, dưa leo. Đó, rồi mình có những cái húng quế nữa, basil, Thai basil. Rồi. Vừa rồi thì các bạn đã biết một ngày làm việc ở Cần Thơ của Long như thế nào rồi các bạn ha. Long rất hy vọng các bạn thích cái sự chia sẻ ngày hôm nay. Và nếu bạn cũng thích nó thì hãy tiếp tục ủng hộ Long bằng cách like, share, đăng ký kênh và đừng quên nhấn chuông các bạn nha. Long rất cảm ơn các bạn đã theo dõi video này và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ sau nha.